Ok, hello, xin chào các bạn đã quay lại channel mình. Mình là Hoàng và hôm nay mình sẽ học tiếng Anh. Ok. Đấy, đây chúng ta nếu dùng thì chúng ta sẽ ấn vào đây. Nhiều. Tẩy đi. Chơi quá vậy khó quá. Mình không thích màu cam, mình thích màu đỏ. Color mà. Còn màu đỏ. Nói chuyện nữa. Shit. Ok, và chúng ta bắt đầu video nào. Ping. The Rabbit's Little House. Written by Katie Stanley. Illustrated by Layla Quinn. A rabbit lived in the woods. His home was very small but cozy. Rabbit, Oh shit, con thỏ. rabbit, teapot, cup of tea, snacks, cup, snacks, Tôi thèm snack. Snack khoai tây. Đây chính là snack. Oh shit, nó đùng thế này. Nhỏ vừa thôi. Ok, đây snack. Oh shit, màu đỏ màu nào? Đây. Hả? Hai cái này snack. Đây, hai cái này chính là snack. Đó. Ok, snack. Tiếp tục. Không có gì. Ok, tiếp tục. One day, while the rabbit was watching TV, he saw horses living in big houses. He thought, I wish I could live in a big house. horse, Horse. window, television, window, television, Television. rabbit, leave, Please. Ok. Nhầm. Đây là cái tivi. Và con này là hau. Một con chuột gì đó. Con này là con thỏ ấy. Và đây chính là cái lá. Cái còn gọi cái ghế thì phải. Horse. barn, Bra. horse, barn, barn, Bra này. Đúng rồi. Đấy. Bra là cái nhà thì phải. Gì? Cái đi barn, là cái biệt thự hay cái nhà nhỉ? Cái đấy là cái hiên mà, cái hành lang mà. barn, Bra. Lan can mà. barn, Mẹ ấn như điên. Cái gì không, cái đấy không quan trọng lắm. Thôi kệ cứ đọc cái trang trại đi cho nhanh. Cút. Lên trên. Úi giời, lên trên lại không quá. Ok. Đấy. Tiếp tiếp. The next day, Đây. the rabbit went to see Mr. Owl, who Oh shit. Mr. Owl replied. The next day, No. the rabbit went to see Mẹ tao ấn Mr. nhầm đến Owl mình. replied. The next day, the rabbit went to see Mr. Owl, who was the wisest animal Ông in the Owl. woods. The rabbit asked, Mr. Owl, what should I do to have a big house? Hiểu không? Có nghĩa là owl, Đấy. Owl là con là con owl, con gì đấy. con ao là con cú mèo phải không nhỉ? Tên của nó owl, thôi mà. rabbit, Rabbit. Snake đây. Oh shit, nó ở đây. Rabbit. Flower. To see Flower. owl. tree, Tree. Đấy Đọc điệu. lại. Mr. Quá Owl loa thì nên học replied. làm gì? The next day, the rabbit went to see Mr. Owl, who was the wisest animal in the woods. Sợ gì hả? The rabbit asked, Mr. Owl, what should I do to have a big house? Ok, con này là owl, owl. Con này owl. Đấy, thấy chưa? Đây là con đây là con thỏ. Cái này cái cây. Còn đây là cái bông hoa. Wow ấy. Cái tree. Còn đây là rabbit. Cái gì nhỉ? owl, Owl. flower, Flower ấy. Ok. Tắt cái mặt đi nha. One day, the next day, the rabbit went to see Mr. Owl, who was the wisest animal in the woods. The rabbit asked, Mr. Owl replied. The next day, the rabbit went to see Mr. Owl, who was the wisest animal in the woods. Ok. Mr. Owl replied, Invite all your relatives to live with you. That would make your house bigger. rabbit's relative, rabbit's relative, rabbit's relative, tree, flower, rabbit, Rabbit. owl,
Ok, con này đã có ai cũng biết rồi, đó là cái gì đó. Con này là rabbit, con thỏ. À nhầm, đúng rồi, con thỏ đây. Mình ăn nhầm. Cái đây là nhầm. Đâu chụp rồi. Chị cha chụp ấn nhầm chụp ảnh rồi. Thèm kiểm tra. Ok. The next, Mr. Owl replied, "Invite all your relatives to live with you. That would make your house bigger." Đấy đến đây chính là cái Rabbit's relative. con này là gia đình thỏ. The next, Mr. Owl replied, Ok, "Invite." After inviting all the relatives to live in his house, the rabbit still didn't feel right. He didn't have enough space to sit and watch TV. He went back to talk to Mr. Owl again. Rabbit's relative. Rabbit's relative. Owl. Rabbit. Rabbit. Rabbit's relative. Flowers. Plant. Plan. Plant. Ok, đây là plan này. Wow ơi. Này này. Cái này không tính nhá. Cái này cũng là bông hoa này. Đây là mình thấy cái này đi ạ. Rồi. Fucking wow shit này. Oh shit, mình ấn nhầm rồi. Có vẻ là chúng ta cái này. Ok. Snacks. Snacks. Cup. Rabbit's relative. Cup of tea. Rabbit. Owl. Mr. Owl said, "Invite all your friends to live with you. That would make your house bigger." Ok. Crocodile. Owl. Tree. Tree. Duck. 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 Pig. Bear. Ok, con này là con cá sấu. Con này là con hình như là con ngan hay con ngỗng hay con vịt nhỉ, quên rồi. Không biết. Ok. Con lợn. Con này là con gấu. Đấy. Thấy chưa? Duck. Duck. Crocodile. Pig. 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 Again, the rabbit left without truly understanding Mr. Owl's advice. He said to himself, "How could my house get bigger if both my relatives and my friends move in?" Rabbit. Rabbit's house. Rabbit's house. Rabbit. Pig. Duck. Crocodile. Bear. Rabbit's house. Còn cái này là rabbit. Flower. Rabbit house. Rabbit house cái này. Còn đây là cái đội vừa nãy bạn học. Đấy. Ok thì bạn cài cái mã này, cài cái phần mềm này thì lúc bạn muốn thoát trong cái này thì bạn cái phần này này, cái phần này ấy, chung là bạn ấn vào nó có cái này, có trang này thì bạn ấn vào đóng thì xong. Tiếp tục. When the rabbit's friends moved into his house, the rabbit no longer had room to do anything. He thought, "This is crazy. My house just gets noisier." Rabbit's relative. Rabbit relative. Bear. Pig. Duck. Rabbit's relative. Crocodile. Snacks. Cup of tea. Cup. Snacks. Once again, the rabbit went to ask for advice from Mr. Owl. This time, Mr. Owl told the rabbit to send everyone back to their own houses. Ok. Owl. Rabbit. Rabbit. Flower. Tree. Đây là con vừa nãy hình như là con này là này.
là con gì đó, quên rồi, mình nhớ rồi. Con này đó là con được là con hay ngủ vào ban ngày. Biết tên rồi đấy. Đấy, thấy chưa? Đây là con thỏ. Ok, đẻ bông hoa, cái cây. Đấy, bạn nhớ chưa? Ok. Vuốt tiếp. The rabbit followed Mr. Owl's advice once more. He came home and bid his relatives and friends goodbye.